KFC, một thương hiệu quá quen thuộc với người Việt chúng ta. Nhưng bạn có tin đôi khi bên trong những cửa hàng như thế lại ẩn chứa những điều huyền bí dị thường không? Mới đây thôi, một đoạn phim đáng sợ được lấy từ một camera an ninh bên trong một cửa hàng KFC ở Mexico đã cho thấy một sự kiện đáng lo ngại xảy ra với một nhân viên ở đó. Xem nha. Được biết, đoạn phim ghê rợn này được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Joan. Người này cho biết, khi đó đã tan ca, một nhân viên đang lau dọn bàn ghế. Bất ngờ, anh ta đã bị kéo chân ngã ra sàn. Và thậm chí, anh đã bị kéo lê trên sàn như thế, giống như là anh ấy đang bị kéo đi bởi một người rất khỏe vậy. Đoạn phim ma quái nhanh chóng thu hút được nhiều sự chú ý. Nhưng đa số người xem không biết cũng như không thể giải thích được điều gì đã khiến cho người nhân viên to lớn kia có thể bị kéo đi một cách nhẹ nhàng như thế. Bạn còn nhớ anh chàng này không? Mới đây trên trang TikTok của mình, Diego đã có chia sẻ thêm 2 đoạn phim đáng sợ. Đầu tiên là sự xuất hiện của thứ ma quái này. Trước đó Diego nói rằng anh đã nghe thấy tiếng khóc của một đứa bé ở nhà bếp. Và khi anh đi xuống kiểm tra, Diego đã nhìn thấy thứ ghê rợn đang nằm gọn trên ngăn tủ như thế. Một đêm khác, Diego và vợ đã có một phen thất kinh hồn vía khi vô tình cả hai nhìn thấy thứ này. ¿Y se totearon todos? Sí, claro, es que fueron todos, o sea, yo apenas escuché que hicieron, o sea, es que se escuchó el pa. Uy, qué miedo. Diego cho biết vì cái đèn trên trần bị hư nên anh đã nhanh chóng thay bóng đèn mới. Nhưng chưa kịp làm gì thì thứ ma quái đó lại xuất hiện như muốn trêu đùa với anh vậy. Vài ngày trước trên kênh YouTube Team Monoshot đã có chia sẻ một tập phim khám phá một đầm lầy hoàn toàn mới và không kém phần rùng rợn. Team cho biết khi xưa nơi đây đã từng xảy ra một vụ giết người và phi tàn sát ngay trong khu vực đầm lầy này. Nhưng ngay sau khi thực hiện hành động che giấu tội ác của mình, đêm đến người đàn ông kia luôn bị ám ảnh bởi bóng ma kinh dị của cô gái kia, đến mức ông ta không chịu đựng được nữa, phải ra đầu thú và kể lại toàn bộ quá trình thực hiện tội ác của mình với cảnh sát. Nhưng không biết vì một lý do nào đó, người đàn ông kia đã chết một cách cực kỳ bí ẩn trong nhà giam. Bởi khi cơ quan pháp y khám nghiệm tử thi, họ đã kết luận nguyên nhân cái chết là do ngạt nước, phổi ứ nước. Thêm nói rằng anh không chắc câu chuyện trên là có thật hay không, nhưng chuyện một cô gái bị giết và bị giấu xác ở khu đầm lầy này là hoàn toàn có thật. Nhưng điều kỳ lạ là đến nay cảnh sát vẫn không thể tìm ra thi thể cô gái xấu số kia, mặc dù đã có sự chỉ dẫn của hung thủ. Và theo thời gian, khu đầm lầy này đã bị nguyền rủa bởi đã có những cái chết bất thường xảy ra ở đây. Và để xem thực hư thế nào, điều tra viên Team Monoshot đã tìm đến đây qua đêm và nhắc là truy tìm những điều huyền bí. Ban ngày không có điều gì lạ xảy ra, nhưng khi đêm đến, mọi chuyện trở nên khác đi. Xem nha. Một bóng đèn đã lướt qua ngay ngoài liều của Tim. Đang nghi ngờ về cái bóng đèn vừa lướt qua ngoài liều thì Tim đã giật mình nhìn thấy hình dáng này trên camera nhiệt. Оно словно смотрит на меня. Как будто бы знает, что я его вижу. Будто бы знает, что я за ней наблюдаю.
Lúc bấy giờ các thiết bị mà Tim đã đặt trước đó đã vang ra những giọng nói mơ hồ như thế này. Sau khi nghe được lời yêu cầu hãy ra khu đầm lầy với tôi, Tim cảm thấy lo lắng, bởi anh không chắc cái thứ đang cố liên lạc với anh là oan hồn cô gái hay là một thứ đen tối nào khác đang giả danh cô gái để hãm hại anh. Đắn đo một lúc, Tim đã quyết định dùng thuyền con bơi ra đầm lầy, và cũng chính lúc này anh ta đã gặp những thứ sởn gai ốc như thế này. Черт. Khi đó thiết bị báo hiệu của Tim liên tục phát ra tín hiệu đang có một thứ gì đó đến gần, khiến cho Tim thật sự hoảng, kinh hoàng hơn nữa. Dường như thứ đó đang đùa giỡn với Tim. Твою мать. Черт. Черт. Твою мать. Что происходит? Оно вот где-то возле лодки. Оно шатает лодку. Черт! Không lâu sau đó là sự xuất hiện này, một cái đầu lâu trắng phếu đang nổi lên bên rất gần Tim. Và cuộc điều tra hấp dẫn vẫn đang diễn ra. Để xem chi tiết và đầy đủ hơn, bạn cần phải tìm đến kênh YouTube Tim MN Short.